Chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ đi sâu vào một trong những hệ thống triết học có lẽ là gây ảnh hưởng lớn nhất thế giới, cũng chính là nền tảng của chủ nghĩa Marx, chủ nghĩa duy vật biện chứng. Vậy chính xác thì nó là gì? Nó ra đời trong hoàn cảnh nào? Và tại sao cho đến tận ngày nay nó vẫn là một chủ đề gây tranh cãi nại lửa? Rồi, lộ trình của chúng ta hôm nay sẽ có 5 phần chính. Đầu tiên, chúng ta sẽ xem ai là những người tạo ra nó. Tiếp theo là họ đã kế thừa những di sản triết học nào. Sau đó, chúng ta sẽ mổ xẻ xem chủ nghĩa duy vật biện chứng thực chất là gì. Kế đến, chúng ta sẽ xem xét các phê bình, phản biện. Và cuối cùng là liệu nó có còn phù hợp với thế kỷ 21 hay không? Bắt đầu thôi. Vậy thì ai là người đứng sau cuộc cách mạng tư tưởng này? Vâng, đó chính là hai kiến trúc sư quen thuộc, Karl Marx và Friedrich Engels. Phải nói là, vào giữa thế kỷ 19, trong một bối cảnh châu Âu đang sôi sục, Marx và Engels đã cùng nhau tạo ra một thế giới quan hoàn toàn mới. Những tác phẩm của họ không phải chỉ là những suy ngẫm triết học xa vời đâu. Chúng là một sự phản ứng trực diện, một cuộc luận chiến nảy lửa chống lại các tư tưởng đang thống trị lúc bấy giờ. Mục tiêu của họ, như chính Marx đã nói, là để chuẩn bị cho công chúng đón nhận một góc nhìn kinh tế chính trị khác biệt hoàn toàn. Vậy thì họ đã đối đầu với những hệ tư tưởng nào? Thời điểm đó có hai trường phái triết học cực kỳ lớn, nhưng theo Marx và Engels, cả hai đều có những lỗ hổng rất nghiêm trọng. Thế này nhá, đây là bối cảnh lúc bấy giờ. Một bên, chúng ta có chủ nghĩa duy tâm của Hegel, rất hay ở chỗ có phương pháp biện chứng năng động, nhưng lại cho rằng ý niệm tinh thần quyết định tất cả. Còn bên kia là chủ nghĩa duy vật của Feuerbach. Trường phái này thì đúng khi công nhận vật chất là gốc, nhưng lại nhìn thế giới một cách rất tính, rất máy móc, cứng nhắc. Marx và Engels đã nhìn ra cả điểm mạnh và điểm yếu của cả hai phía. Và đây chính là bước ngoặt cốt lõi. Marx đã làm một việc rất nổi tiếng, đó là ông lấy phương pháp biện chứng đầy sức sống của Hegel và lật ngược nó lại, hay nói đúng hơn là đặt nó đứng thẳng trở lại. Thay vì đặt nó trên nền tảng của ý niệm trừu tượng, ông đặt nó trên nền tảng của thực tại vật chất. Có thể nói, họ đã chắt lọc những gì tinh túy nhất từ cả hai trường phái, phương pháp biện chứng từ chủ nghĩa duy tâm và nền tảng vật chất từ chủ nghĩa duy vật, một sự kết hợp hoàn hảo. Vậy từ sự kết hợp đó, một triết học mới, một học thuyết tổng hợp đã ra đời như thế nào? Chúng ta cùng xem nhé. Điểm mấu chốt ở đây là gì? Đây không chỉ đơn thuần là chủ nghĩa duy vật cũ, mà nó là một hình thái duy vật hoàn toàn mới, một phiên bản nâng cấp, nếu có thể nói như vậy. Nó nhìn thế giới không phải là một cỗ máy tĩnh tại, mà là một quá trình liên tục vận động, biến đổi và phát triển. Nó đã khắc phục được những hạn chế của các chủ nghĩa duy vật trước đó, vốn còn khá là thô sơ và siêu hình. Và triết học này được xây dựng trên 3 quy luật nền tảng. Nó giải thích cách thức mà sự thay đổi diễn ra. Đầu tiên nha, là quy luật thống nhất và đấu tranh của các mặt đối lập. Nghe thì phức tạp, nhưng về cơ bản nó nói rằng mọi thứ đều chứa đựng mâu thuẫn bên trong. Và chính cuộc đấu tranh của những mâu thuẫn đó là động lực cho sự phát triển. Cứ tưởng tượng như một cuộc tranh luận này lửa vậy, nó sẽ tạo ra những ý tưởng mới. Thứ hai là quy luật lượng đổi dẫn đến chất đổi, nghĩa là những thay đổi nhỏ, từ từ về lượng, khi tích lũy đến một ngưỡng nhất định, gọi là điểm nút, sẽ tạo ra một bước nhảy vọt về chất. Rất giống như việc đun nước ấy, nhiệt độ tăng dần đến 100 độ C thì búm, nó sôi, chuyển từ thể lỏng sang thể khí. Và cuối cùng là quy luật phủ định của phủ định. Quy luật này mô tả sự phát triển không phải là đường thẳng, mà là một vòng xoáy tròn ốc. Cái mới ra đời sẽ phủ định cái cũ, nhưng không phải vứt bỏ hoàn toàn, mà là kế thừa những yếu tố tích cực của cái cũ ở một trình độ cao hơn. Nghe thì có vẻ rất hợp lý, rất mạnh mẽ trên lý thuyết đúng không? Nhưng liệu nó có thực sự đứng vững được trước thử thách của thời gian, trước cả một thế kỷ tiến bộ khoa học và vô số những lời chỉ trích hay không? Bây giờ, chúng ta hãy đi thẳng vào những thách thức lớn nhất mà chủ nghĩa duy vật biện chứng phải đối mặt. Vâng, phe chỉ trích, ví dụ như từ các nguồn của Marx Cuson, họ chỉ ra một vài vấn đề mà họ cho là điểm yếu chí mạng trong hệ thống của Marx. Ví dụ, họ nói rằng, này, những dự đoán về sự sụp đổ không thể tránh khỏi của chủ nghĩa tư bản đã không xảy ra. Rồi thì có những vấn đề lý thuyết hóc búa như vấn đề chuyển đổi từ giá trị sang giá cả mà chính Marx cũng chưa giải quyết được một cách triệt để. Thế nhưng, những người ủng hộ chủ nghĩa Marx lại phản biện rằng những lời chỉ trích đó đang nhầm lẫn một điều rất cơ bản. Họ đang đánh đồng những dự đoán kinh tế cụ thể, có thể đúng có thể sai, với cả một phương pháp luận triết học nền tảng. Và chính cái phương pháp luận này mới là thứ đã cho thấy một sức sống cực kỳ bền bỉ. Và đây là một minh chứng cực kỳ thú vị cho lập luận vừa rồi. Hãy nhìn vào dòng thời gian này xem. Ngay từ năm 1885, Engels với tư duy biện chứng của mình đã đưa ra một dự đoán táo bạo. Nguyên tử không phải là thứ nhỏ nhất, nó phải chia nhỏ được nữa. 12 năm sau, J.J. Thomson khám phá ra điện tử, và boom, Engels đã đúng. Rồi đến đầu những năm 1900, khi vật lý học khám phá ra phóng xạ,
Một số nhà khoa học đã rơi vào khủng hoảng và tuyên bố vật chất đã biến mất. Nhưng chính Lenin trong tác phẩm của mình đã chỉ ra rằng đây là một sai lầm về mặt triết học. Không, vật chất không hề biến mất. Chỉ là hiểu biết của chúng ta về nó đã phải thay đổi, đã trở nên sâu sắc và phức tạp hơn rất nhiều. Thế mới thấy, thay vì bị khoa học bác bỏ, chủ nghĩa duy vật biện chứng lại trở thành một công cụ mạnh mẽ để lý giải chính những bước đột phá của khoa học. Vậy thì, tất cả những chuyện này có ý nghĩa gì với chúng ta trong thế kỷ 21? Liệu triết học này có thể áp dụng vào thế giới hiện đại của chúng ta như thế nào? Có một nhận định của Marx mà giờ đây lại trở nên đúng đắn hơn bao giờ hết. Đó là khoa học và công nghệ trở thành lực lượng sản xuất trực tiếp. Điều này giải thích tại sao trong thời đại của chúng ta, thông tin và trí thức lại trở thành những nguồn tài nguyên còn quý hơn cả đất đai hay dầu mỏ. Hàm lượng chất xám, hàm lượng trí tuệ trong mỗi sản phẩm chúng ta dùng ngày càng cao. Và điều này một lần nữa khẳng định quan điểm duy vật. Chính sự phát triển của sản xuất vật chất, mà ngày nay bao gồm cả sản xuất tri thức, mới là thứ định hình nền xã hội. Và điều này dẫn đến một ứng dụng cực kỳ thực tiễn, một điểm mấu chốt, đặc biệt được nhấn mạnh trong bối cảnh Việt Nam. Đó là mọi đường lối, mọi chiến lược phải xuất phát từ thực tế khách quan. Nguyên tắc này đòi hỏi chúng ta phải luôn bám sát thực tiễn, phải sáng tạo năng động, nhưng đồng thời phải kiên quyết chống lại cái gọi là chủ nghĩa chủ quan duy ý chí, tức là chúng ta không thể hành động chỉ dựa trên mong muốn chủ quan của mình mà phớt lờ đi các quy luật khách quan. Cuối cùng thì, chủ nghĩa duy vật biện chứng không phải là một cuốn sách công thức đưa ra những câu trả lời sẵn có, không. Thay vào đó, nó là một công cụ, một lăng kính mạnh mẽ để chúng ta đặt ra những câu hỏi đúng đắn hơn. Ví dụ như, trong thời đại số và toàn cầu hóa này, mâu thuẫn giữa lao động và tư bản đã biến đổi ra sao? Và những mâu thuẫn mới nào đang nảy sinh? Đó chính là di sản bền bỉ nhất của nó. Một triết học không phải chỉ để giải thích thế giới, mà là để thay đổi thế giới. Les damnés de la terre, t'aimes les forçats de la faim. La raison donne dans son cratère, c'est l'éruption de la faim.